Bậy mực bây giờ rất ngon, người ta ngót chi nhúng người ta ngót ngót bắt cà phê lít mưa nè mưa hơi khơi hơi ăn li ô tình dục
chung đi lại trái kết lại chịu chưa lại chịu chưa nữa lại chịu chưa đây là cái chuyện chứ ta nói lộ ra còn lộ ra từ một chu được chưa bữa này giờ họ phải nhớ ba đây ní bụp ba đây là nhớm bụp bật mặt ba đây nè đấy chứ đây tiếp không chiết học hay đó mà thọt cho mà chuyện má đời cả Covid bọc đỏ rồi đi được thoát ở trên oan đắng
hello ngặt này ổn